cơ tuần hương của tạo hóa. Kỳ hạ yêu nôn này là buổi hiệp tam giáo là một hầu đem về căn bản cho thuận theo lẽ tuần hương. Đức Ngọc Hoàng Thượng Đế, dùng huyền diệu tiên gia giáng cơ giáo đạo, thế thì nhân loại hữu duyên hữu phước mới sanh nhầm kỳ khai đạo thứ ba. Muôn 5.000 kiếp mới có một kỳ như vậy, nếu chẳng thành tâm tu niệm, thì rất uổng cho kiếp sanh. Tu niệm đặng làm chi? Nhập môn vào đạo để làm gì? Nhập môn vào đạo đặng làm lành lánh dữ, dưỡng tánh tu tâm lập công bồi đức cứu độ nhân sanh, chớ không phải vào đạo, rồi cậy lấy phần đông, kết phe lập đặng y chúng hiếp cô. Kẻ vào đạo mà chỉ mưu việc quấy như vậy, là kẻ lợi dụng danh đạo, mà làm cho rối loạn chân truyền, tức là kẻ phản nghịch với chánh lý của đạo vậy. Những người thật tâm nhập môn tuần giáo, giàu đông bao nhiêu, cũng giữ một phương diện làm phải làm lành, chẳng làm điều gì trái với luật pháp chân truyền của đạo. Đây là buổi tuần hương trời khai đại đạo tam kỳ phổ độ chấn hưng tam giáo thức tỉnh nhân sanh, giữ đạo can thường tu tâm dưỡng tánh, hồi đầu hướng thiện, tự hối ăn năn, cải giữ theo lành tân dân minh đức, thì chúng ta rõ biết cuộc tuần hương tạo hóa xoay vần công bình thiên đạo. Mỗi phương đều có một chân đạo, đặng cho đời noi gương chánh giáo, dìu dắt lẫn nhau, lấy phép công bình mà đối đãi với nhau, cho được ôn hòa mới ra vẻ làm người hiền lương chí thiện, ấy là đạo khai cho nhân loại trở nên lành. Trên đây đã nói, đây là buổi tuần hương thế nào, xin lược giải ra chân lý như sau đây. Tuần hương là, thiên hữu tứ thời xuân tại thủ, trời có 4 mùa chỉ mùa xuân là ở đầu, trong mùa xuân mát mẻ hơn các mùa, cây trái đều tươi tốt, người cũng lấy xuân, mà thêm tuổi. Mùa xuân có 3 tháng là tháng Giêng, tháng 2, tháng 3 trong 3 tháng có 90 ngày, nên gọi là thiều quang 90. Cuối mùa xuân sang hạ, thu, đông, rồi trở lại xuân ấy là châu nhi phục thủy, ví như một năm 12 tháng, thì khởi đầu tại tháng Giêng, xoay vần tới tháng Chạp, cũng trở lại tháng Giêng. Mỗi tháng 30 ngày khởi đầu ngày mồng 1 ấy là cơ tuần hương của tạo hóa. Nói rộng hơn nữa là luận thuyết tam yêu nôn, thượng yêu nôn, trung yêu nôn, hạ yêu nôn. Thượng yêu nôn là yêu nôn tạo hóa, tức là yêu nôn thánh đức, ấy là yêu nôn vô tội. Trung yêu nôn là yêu nôn tấn hóa, tức là yêu nôn tranh đấu, ấy là yêu nôn tự diệt. Hạ yêu nôn là yêu nôn bảo tồn, tức là yêu nôn tái tạo, ấy là yêu nôn quy cổ. Trong một năm cũng có tam yêu nôn, thượng yêu nôn là rằm tháng Giêng, trung yêu nôn là rằm tháng 7, hạ yêu nôn là rằm tháng 10, rồi thì cũng trở lại rằm tháng Giêng, thiên địa tuần hương châu nhi phục thủy. Còn cuộc tuần hương của nhân sanh là, nhân chi sơ tánh bổn thiện, con người mới sanh ra ban đầu, thì có tánh trọn lành gọi là, thiên mạng chi vị tánh. Trời đã ban cho mỗi người một cái tánh lành ai ai đều có, mà tại con người chẳng hay trau dồi, để cho nó nhiễm lấy hồng trần thế sự xu hướng theo vật chất mà quên mất lương tâm, trở nên người hung ác bạo tàn. Cha mẹ sanh con từ nhỏ cho đến khôn lớn, đều dạy làm phải làm lành, chẳng có cha mẹ nào dạy con làm các điều tội lỗi. Thánh hiền xưa cũng lo cho buổi sau này, phong hóa suy tồi nhân luân điên đảo, nên mới soạn thi thơ kinh điển, để lưu truyền cho kẻ hậu lai, thì thiên kinh vạn điển hiếu nghĩa vi tiên. Không có bài sách nào mà thánh hiền dạy con người gian tham trộm cướp, mà hiện nay thấy rõ con người ở đời, làm những điều tội lỗi nhiều hơn là làm phải làm lành, ấy là nhân tâm bất cổ. Lòng người chẳng giống xưa, gọi là mất nguồn cội. Thời kỳ hạ du nôm này Đức Chí Tôn hoàng khai đại đạo tam kỳ phổ độ, cốt yếu là giáo dân quy thiện phục chánh nhân tâm, thức tỉnh cho người đời biết giác ngộ, lánh giữ làm lành tu nhân tích đức, phản bổn hường nguyên mới thuận theo cơ tuần hương tạo hóa. Làm người biết noi theo đường thiên lý, thì chỉ có phương tu là hay nhất,